hãy gieo trồng những hạt giống mới. Bạn có thể là người khô khan, nhưng vũ trụ muốn bạn nuôi dưỡng những cái hạt giống, thảo mộc, thảo dược, những cái cây trồng, những cái cây mà có thể là dễ nuôi thôi. Xin chào tất cả các bạn đã trở lại với Tarot Series mùa thứ 3 và mình lại là Hivi của các bạn đây. Và trong 2 tập vừa qua mình đã đưa cho các bạn những cái thông điệp về tình yêu rồi, nhưng mà chưa bao giờ mình nhắc đến vũ trụ của các bạn, đúng không? Ngày hôm nay vũ trụ của các bạn có vẻ như muốn mình bắt cầu đến với các bạn như là một người thứ ba, người ở giữa vậy đó, để cho các bạn có được những cái thông điệp mà cần lắng nghe, nhưng mà đôi khi các bạn chưa bao giờ nghĩ đến. Thì chúng ta cùng đi qua nó vào ngày hôm nay nha. Và chủ đề của chúng ta vào ngày hôm nay là vũ trụ đang muốn bạn lắng nghe điều gì? Ok, vì chủ đề hôm nay là những cái thông điệp mở, nó sẽ không có hẳn là về nghiêng về công việc hẳn hay nghiêng về tình yêu hẳn, chỉ là những tụ bài khác nhau và những cái vũ trụ nhỏ của các bạn muốn bạn lắng nghe điều gì thôi. Và đó chính là vũ trụ của bạn, chứ không phải là vũ trụ chung đâu. Tại vì Hivi quan niệm là mỗi người sẽ có một cái vũ trụ của chính họ, và họ chính là cái rốn của vũ trụ. Nói một cách vui là mình là cái lỗ rốn của vũ trụ. Nhưng thật sự vũ trụ của mình á, khi mà mình đưa cho vũ trụ một thông điệp tích cực thì vũ trụ sẽ trả lại cho mình một cái năng lượng tích cực thôi. Đó là cái quy luật thôi. Cái đó là những cái mặc định của mình trong cuộc sống. Còn bạn thì sao? Bạn có thể comment cho mình ở dưới để chúng ta cùng chia sẻ về những cái đó ha. Và đừng có quên nha, like và subscribe, nhấn cái nút chuông ở dưới đây nè, để chúng ta có thể theo dõi thông tin từ CGV Channel một cách nhanh chóng nhất khi mà chúng ta có video mới ha. Ok, và như mọi khi mình sẽ đặt những cái trụ đá, những cái hôm nay do là mình đã nói sẽ không có riêng về một chủ đề chính thức nào đó, chỉ là những thông điệp vũ trụ muốn bạn lắng nghe thôi, nên mình cứ random chọn những cái shape rất là khác nhau. Đầu tiên là một viên đá thô nè, ok, rồi một quả cầu nè, ok, và đây là một trụ thạch anh vàng. 3 câu chuyện hoàn toàn khác nhau mà các bạn có thể cảm nhận năng lượng. Các bạn có thể nhắm mắt lại và chọn tụ cho mình nha, và xem coi vũ trụ muốn bạn đi đến và chọn tụ bài nào, là một viên đá thô hay là một quả cầu hoặc là một trụ đá thạch anh vàng. Rồi bây giờ mình sẽ xin phép để tụ 2 và tụ 3 qua một bên nha, để mình cùng nhau đi tới tụ 1. Ok, mình xin phép lật bài trước nha. Ở đây một viên đá thô màu xanh nó mang lại rất là nhiều hy vọng luôn á các bạn. Nhưng mà ở đây đã có một lần mình đã đảo ngược lại từ tụ 3 khi đã xong cho tụ 3 rồi. Mình rút thêm 2 lá nữa cho tụ 1. Chắc chắn là có một điều gì đó, và ở đây là đúng. Mình cảm thấy ở đây nó nghiêng về cái vibe là về công việc của các bạn hẳn hoi luôn. Vũ trụ đang muốn bạn chú ý tới một khía cạnh nào đó trong công việc. Tại vì mình cảm thấy ở đây có 2 lá bài. Đầu tiên là King of Pentacle và The Devil. Mình cảm thấy ở đây các bạn là một người rất là đam mê công việc luôn nha. Không kể là nam hoặc là nữ, lớn hoặc là nhỏ, trẻ, hoặc là tuổi thanh niên, teenager. Vì các bạn, mình cảm thấy là các bạn đam mê cái công việc của các bạn đang làm, các bạn yêu thích. Nhưng mà đôi khi cái sự cạnh tranh và những cái hiếu thắng của các bạn trong công việc mình cảm thấy nó làm imbalance, nó làm cho các bạn rất là mất cân bằng luôn trong các mối quan hệ. Vì mình cảm thấy, mình sẽ cho các bạn xem lại nè, ở đây sẽ có lá 7 tiền và ở đây có lá King tiền. Có nghĩa là các bạn chỉ quan tâm tới một vấn đề đầu tiên là danh vọng của tôi. Ở đây có thêm một lá 6 gậy nữa, 6 gậy để biểu thị tới một cái sự rất là hiếu thắng luôn Có nghĩa là các bạn cứ tiến tới mà các bạn không có màng tới cái việc là các mối quan hệ xung quanh tôi, các mối quan hệ bạn bè nè, gia đình nè, rồi tình cảm nè, bạn không hề để tâm luôn Nói tới mà connection về tình cảm là các bạn chết đứng luôn Kiểu như là không có một cái ý kiến hoặc là một cái ý nghĩ nào trong đầu về là ngoài cái việc tôi phát triển sự nghiệp của tôi thì tôi sẽ kết nối với một cô gái, một chàng trai, hoặc tôi sẽ dành thời gian cho gia đình hoặc bản thân tôi nhiều hơn.
Đó là lý do đôi khi á mình cảm thấy á, vũ trụ muốn cái lá bài cuối này nè đến với bạn để bạn nhìn nhận lại những cái đam mê từ đồng tiền á, nó có thể mang đến cho bạn cái sự cô đơn á. Bạn nên cần nhìn nhận, ngẫm nghĩ lại các mối quan hệ xung quanh mình nhiều một xíu. Tại vì mình cảm thấy bạn rất là cô đơn nếu mà buông công việc ra, bạn chỉ có một mình thôi á. Cho nên là mình muốn bạn ngẫm nghĩ, dành thời gian chút xíu, kết nối lại với các mối quan hệ gọi là nó thiên về mặt tình cảm với mình nè. Không những là gia đình, không những là mối quan hệ về tình yêu, cũng có thể là bạn bè. Tại vì ở đây mình nghĩ là khi bạn mệt mỏi á, sẽ có người cảm thông cho bạn hơn. Còn nếu mà các bạn cứ lao đầu vào công việc như vậy thì cái lúc mà bạn mệt mỏi nè, lúc mà buông công việc ra thì có thể là bạn sẽ hối hận á. Tại vì ngoài tiền ra thì bạn khá là cô đơn đó. Ok, mình có 2 lá bài Oracle ở đây. Nó khá là trùng hợp với nhau là đầu tiên nó có Building Blocks và Chaos and Conflict. Kiểu như các bạn tạo ra những cái rào cản trong cái giao tiếp với chính bản thân bạn luôn, chứ không phải là bạn ngại giao tiếp với người khác. Kiểu như bạn cũng không hiểu vì sao như vậy, nhưng mà bạn luôn cảm thấy có những cái sự chao đảo và những cái sự gọi là đấu tranh nội tâm á. Bạn không hiểu là làm thế nào để bạn hiểu bản thân bạn hơn. Bạn chỉ biết cầu tiến hơn trong công việc mỗi ngày thôi, chứ bạn không biết cách làm thế nào để tôi có thể kết nối được với người khác, tôi có thể vui vẻ một cách tự nhiên nhất. Kiểu như nhiều khi các bạn bị sượng luôn á, các bạn không biết cách làm sao để kết nối một cách bình thường nhất có thể, và các bạn cảm thấy cái điều đó rất là gượng gạo. Và từ đó cái việc mà không có tạo cho mình những cái kết nối bên ngoài á, là như các bạn đang tự đóng mình vào vậy. Ok, vũ trụ của chính các bạn muốn các bạn biết rằng hãy nhìn vào một bức tranh tổng thể, look at the bigger picture. Có nghĩa là hãy nhìn ở các mối quan hệ xung quanh, không chỉ là với công việc. Các bạn hãy nhìn tới những cái mối quan hệ xã hội ở ngoài nè, rồi những cái công việc về charity nè, ví dụ như những cái công việc về làm từ thiện nè, những thiện nguyện, nó sẽ làm cho cái năng lượng và tần số của con người ta cao hơn đó. Và các bạn sẽ cảm thấy cái việc kết nối giữa người với người nó không khó vậy đâu. Tại vì mình cảm thấy bạn có thể là một người thích làm bên máy móc, IT này nọ, làm về văn phòng, các bạn kết nối quá nhiều với máy móc và thiết bị, cho nên các bạn không có thể nào mà gọi là muốn các mối quan hệ ngoài đó, chỉ biết làm việc rồi đi về. Kiểu như các bạn, mình không có phải là ý nói các bạn là robot, nhưng mà làm như vậy sẽ làm tổn thương chính bản thân bạn. Sau này khi bạn mệt mỏi sẽ không có ai lắng nghe và ở đó động viên bạn. Cho nên là hãy vì mình mà hãy kết nối tới những mối quan hệ xung quanh nha. Ok. Và một cái cách nữa mà vũ trụ của chính các bạn muốn các bạn để ý hơn, đó chính là hãy gieo trồng những hạt giống mới. Bạn có thể là người khô khan, nhưng vũ trụ muốn bạn nuôi dưỡng những cái hạt giống thảo mộc, thảo dược, những cái cây trồng, những cái cây mà có thể là dễ nuôi thôi, chỉ là một loại cây, một loại thảo dược để các bạn bắt đầu ươm mầm một cái cuộc sống mới cho chính bản thân bạn. Cuộc sống ở trong dấu ngoặc nha, tại vì cuộc sống thì ai cũng có chứ không phải là không, nhưng mà một cuộc sống có mang tính giao tiếp nhiều hơn. Bạn giao tiếp với thiên nhiên là để bạn mở lòng hơn đó. Cho nên là hãy tập gieo trồng một cái loại hạt giống nào đó, cũng như gieo trồng một hạt giống mới cho chính tâm hồn của các bạn nha. Ok, mình mong á, là ở trong tâm hồn của các bạn sẽ dễ chịu hơn sau khi mà đã tập giao tiếp nhiều hơn với thiên nhiên nè, rồi kết nối nhiều hơn với cỏ cây ha. Ok, và như mọi khi mình sẽ có một tiết mục về viết chữ để xem năng lượng của tụ 1. Rồi, ok, vì là mình không muốn viết nhiều quá, cho nên mình chỉ viết là The Universe thôi ha. Universe thôi cho ngắn ha. Tại vì tiếng Anh lúc nào nó cũng ngắn, cho nên là sẽ dễ viết hơn ấy các bạn. Universe ở đây là vũ trụ á. Ok. Ok. Các bạn xem nha. Tụ 1, Universe, vũ trụ của các bạn. Đúng là bạn là một người rất là cân bằng. Bạn nghĩ là bạn không có bị một cái khúc mắc nào hết trong cái cuộc sống này. Vì là bạn cứ mở mắt thức dậy, các bạn có thể đi làm, các bạn có thể hết mình ở công việc, cuối ngày các bạn có thể thư giãn, xem phim, ăn uống rồi đi ngủ thôi. Và cứ tiếp tục một vòng lặp như vậy. Không có gì gọi là nó lên quá cao trào và xuống quá đáy sâu vực thẳm trong cảm xúc của các bạn cả. Nhưng mà mình cảm thấy á, cuộc sống này thú vị ở một chỗ á, là lúc có lên và sẽ lúc có xuống. Cho nên là mình cảm thấy đôi khi cân bằng quá, các bạn đã có một cái
nét đứt mực ở đây là các bạn nhiều khi tự hỏi mình là có khi nào là mình hơi bị cô đơn, có khi nào là mình đã chọn một cái cuộc sống hơi bị tẻ nhạt không? Nhưng mà sau đó chỉ một xíu thôi, nhưng mà ít nhất các bạn cũng đã có nhận ra cái cuộc sống của các bạn nên cần có một sự thay đổi. Và ở cuối con đường mình thấy là chữ E này nè, chữ Y thì nó có một cái nét nào đó khá là đậm. Và mình thấy sau khi các bạn nghe thông điệp của mình ấy, bạn sẽ muốn thay đổi một điều gì đó trong cuộc sống á. Tại vì mình nghĩ là sự thay đổi này sẽ đánh dấu rất nhiều trong cuộc sống của bạn, làm cho bạn trở nên hoạt bát hơn. Ok, rồi mình xin phép được cất cái tụ 1 này qua một bên ha. Chào mừng các bạn đã tới với tụ số 2. Ok, tụ 2 này có vẻ vui hả ta? Tự nhiên năng lượng của mình bắt đầu nâng cao lên lắm luôn á. Nhưng mà không biết thông điệp thì sẽ như thế nào. Theo như mình nhìn tổng quan á, thì tụ 2 là một năng lượng vui và bất ngờ. Nhưng mà vì là bất ngờ cho nên mình muốn rõ ràng chứ đừng có mập mờ. Hibi không hề thích sự mập mờ các bạn. Mình sẽ xin thông điệp từ vũ trụ của chính các bạn nha. Để thêm 2 lá nữa thôi, không nhiều đâu. Ok, 1 lá nữa nha. Ok, không phải mình ăn gian đâu, nhưng mà vũ trụ của các bạn muốn đó, không phải tại mình đâu. Ok, tất cả là do vũ trụ của các bạn. Ok, rồi để mình xem nè. Chủ yếu mình cảm thấy cái chủ đề ngày hôm nay khá là liên quan tới vấn đề tài chính nha. Và các bạn ở tụ 2 ấy, các bạn trong cuộc sống của các bạn rất là dễ cân bằng lại mọi thứ. Nhưng mà không phải là vì cái sự nhạy bén hay là sự tài giỏi đâu, nhưng mà là do may mắn. Cho nên là mình cảm thấy mọi thứ cần được rõ ràng hơn. Nên mình muốn biết những cái điều mà vũ trụ các bạn muốn nói là gì, nên mình đã rút thêm. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu giải từng lá và nói cho các bạn hiểu ha. Tại sao mình nói là về tài chính? Ở đây các bạn ôm những suy nghĩ về tiền rất là nhiều luôn ấy. Mình có Four of Pentacles và Two of Pentacles. Đó là một cái sự cân bằng về tiền. Nhưng ở đâu đó các bạn còn suy nghĩ là thiếu tiền, còn thiếu nhiều lắm, làm sao phải làm ra được nhiều tiền hơn. Vì các bạn mình cảm nhận được ở đây có rất là nhiều plan, nhiều kế hoạch, rất nhiều luôn. Ở đây có lá Seven of Cups. Những cái kế hoạch của các bạn cần được đưa ra một cách rõ ràng hơn nếu các bạn muốn cái vấn đề tài chính của các bạn được rõ ấy. Tại vì cái vấn đề tài chính của các bạn lúc nào cũng mập mờ, làm các bạn suy nghĩ rất là nhiều. Nhưng bằng một cách nào đó rất là may mắn luôn á. Các bạn là một trong những người mà phải nói là may mắn cân bằng được cái vấn đề tài chính của mình. Bằng một cách nào đó bạn sẽ xoay sở được. Nhưng mà các bạn có biết lý do tại sao không? Chỉ là một điều bất ngờ thôi. Tại vì The Tower đại diện cho những cái điều bất ngờ xảy ra trong cuộc sống. Nhìn thì có vẻ khá là muốn trầm cảm với nó luôn, nhưng mà không phải đâu. The Tower ở đây đi với The Sun cơ. Nó là một cái niềm vui, cái sự tích cực và bất ngờ đó sẽ đưa tới những cái sự việc bất ngờ trong tài chính, mang lại cho bạn một cách ngẫu nhiên vậy á. Nhưng mà mình mong các bạn hiểu được một chuyện là không phải ai cũng có thể luôn luôn họ gặp may mắn đâu. Cho nên là mình muốn các bạn hãy lên những cái kế hoạch rõ ràng hơn cho mình. Vũ trụ của các bạn muốn nói là lập kế hoạch đi. Muốn giàu, lập kế hoạch. Đừng bao giờ mập mờ như vậy nữa. Các bạn có quá nhiều kế hoạch nhưng chưa rõ bạn muốn gì cả. Những cái kế hoạch đó cần phải thực tế hơn nữa nha. Chứ đừng bao giờ mà dựa vào may mắn của mình không. Cái sự tích cực của các bạn và may mắn của các bạn đôi khi á, các bạn có thể gặp những cái trường hợp mà đánh úp các bạn mà các bạn không biết ứng xử như thế nào luôn á. Cho nên là vũ trụ đang khắt khe với các bạn á. Hơi khắt khe thôi chứ không phải là quá khắt khe đâu. Vì vũ trụ của chúng ta là chính chúng ta mà, làm sao mà khắt khe quá được, đúng không? Ok. Vũ trụ của các bạn đang muốn nói với các bạn là Truth be told. Vũ trụ của các bạn đang muốn nói với các bạn là Truth be told. Có nghĩa là sự thật đang được bày ra trước mắt các bạn luôn á. Kiểu như là vũ trụ của các bạn đang khá là cọc luôn ấy. Kiểu là đã nói rồi mà không nghe. Đã nói là muốn cái gì thì phải rõ ràng. Lập sổ tiết kiệm nè, lập cái sổ chi tiêu ra đàng hoàng mà không nghe. Để rồi lúc nào cũng bị mất cân bằng. Rồi nhờ may mắn mới có thể tìm lại được những cái sự cân bằng trong cái tài chính của các bạn. Nên là vũ trụ các bạn khá là khó chịu á. Nhưng mà nên nhớ không bao giờ vũ trụ bỏ rơi bạn đâu. Làm sao mà chính mình bỏ rơi mình được, đúng không? Ok. A leg up. Các bạn lúc nào cũng trong tư thế là dựa vào người khác ấy. Dựa vào may mắn, dựa vào các mối quan hệ và sự vui vẻ hòa đồng của chính mình. Và cái sự ngẫu nhiên đó đến tìm các bạn.
Nhưng mà đôi khi á, mình biết mình luôn luôn cần một ai đó cạnh bên, những người mà chúng ta có thể kết nối để hỗ trợ, nhưng đừng bao giờ dựa vào người khác không, mà hãy tự chủ hơn ha. Và các bạn nên nhớ sau này khi các bạn tách ra rồi, khi mà các bạn phải đi một cái kế hoạch sinh tồn nào đó trong rừng đi chăng nữa thì các bạn cũng sẽ sống sót được, vì các bạn cần phải học cách tự lập hơn, học cái cách mà làm điều gì cũng phải có kế hoạch rõ ràng nha. Các bạn quá là ngẫu nhiên luôn á, các bạn là người sống kiểu tới đâu thì tới, không cần kế hoạch. Đừng sống như vậy, không ổn đâu, nhất là đối với cái ví của các bạn á, phòng xẹp nguy hiểm lắm các bạn à. Ok, nhưng mà vũ trụ của các bạn á, muốn nói là bình tĩnh đi, không phải là cái điều gì nè, không phải là điều gì đó quá là to tát đâu, nên là take time to breathe, có nghĩa là hãy hít thở bình tĩnh, từ từ sẽ có cách để giải quyết vấn đề thôi. Nên mình đã nói rồi, vũ trụ của chúng ta luôn luôn yêu thương chúng ta mà, đúng không? Ok, tiếp tục. Mình cảm thấy ở đây, mình cảm thấy các bạn là một trong những cái người mang đức tin á, có nghĩa là các bạn có thể có tôn giáo nè, các bạn tin vào tôn giáo, các bạn tin vào luật nhân quả và những cái điều trong cuộc sống á, kiểu như là có làm thì mới có ăn hoặc là có tích đức thì chúng ta sẽ gặt hái được nhiều điều tốt trong cuộc sống ngẫu nhiên. Nhưng mà mình biết cái điều đó rất là tốt, nhưng mà làm điều gì cũng phải thực tế nha các bạn ơi. Ok, và 4 cái lá mình xin từ vũ trụ của các bạn, mình thấy ở đây là các bạn là những người được sự may mắn bảo hộ ấy. Ở đây mang nghĩa là ancient amulets. Fortune là có nghĩa là sự may mắn và sự bảo hộ từ ông bà tổ tiên che chở. Do mình đã nói rồi, các bạn là một người mang niềm tin tôn giáo các bạn. Các bạn ở tụ 2, các bạn chọn quả cầu aura này nè, là những người mang niềm tin tôn giáo rất là mạnh mẽ luôn. Các bạn tin vào luật nhân quả và làm điều tốt sẽ ắt được nhận những cái quả ngọt ấy. Cho nên là mình thấy sống theo kiểu này cũng tốt, nhưng mà vũ trụ của các bạn muốn nhắc lại một lần nữa, làm gì cũng phải chuyên nghiệp vào, làm gì cũng phải biết là mình có cái khả năng làm được một điều đó thì chắc chắn làm, chứ đừng có ôm vào quá nhiều kế hoạch nha các bạn ơi. Tiếp tục, mình cảm thấy là vũ trụ của các bạn đang muốn nói tới các bạn là một lá bài Snake Skin từ bộ bài Oracle. Các bạn cần thu thập nhiều thông tin và rõ ràng hơn nữa nếu các bạn muốn đạt được một điều gì đó. Tại vì mình đã nói rồi, bạn là một người tham vọng chứ không phải là không. Bạn muốn điều đó, muốn rất nhiều điều cơ, chứ không phải là một điều đó không, mà là những điều đó. Nhưng mà hãy rõ ràng trong kế hoạch nè, thu thập thông tin thật nhiều vào, biết những cái chi tiết của mình trong cái công việc nào đó. Và các bạn có vẻ mang năng lượng làm trong cái ngành nghề, ví dụ như là nghệ thuật nè, các bạn có một cái năng lượng rất là bay bổng luôn á. Những người làm nghệ thuật, những người học bên văn học, hoặc là không phải là logic đâu, cho các bạn ở đây không có cái điều rõ ràng mà nó hơi trừu tượng xíu. Nhưng mà mình không nói cái điều đó là xấu nha, tại vì bản thân mình á thì mình cũng thích những cái thứ về hội họa, mỹ thuật, âm nhạc này nọ, nên không hoàn toàn là xấu. Nhưng mà những điều trong cuộc sống của chúng ta đôi khi sẽ cần được khắc phục lại các bạn. Tiếp tục, vũ trụ của các bạn nói là nếu các bạn thực hành được những cái điều này thì sẽ có một khởi đầu mới bắt đầu từ cái lúc mà bạn chọn để thay đổi. Tại sao mình nói như vậy? Cái sự bắt đầu mới này á, nếu mà làm thay đổi bạn theo một chiều hướng tích cực thì không bao giờ cái sự thay đổi này làm hại các bạn hoặc là đem tới những cái điều xấu cho các bạn trong tương lai hết. Cho nên là các bạn sẽ rất là tò mò đó, cho nên là hãy thử đi. Bắt đầu từ ngày hôm nay, khi các bạn nhận được thông điệp thì một sự thay đổi nào đó nên được bắt đầu hành động từ ngày hôm nay ấy. Rồi, ok. You and your loved ones are safe. Vì các bạn là những người mang niềm tin tôn giáo và những người tin vào luật nhân quả, nên mình cảm thấy là các bạn làm điều tốt nè để mong nhận lại được những cái điều cũng tốt tương đương như vậy. Cho nên là các bạn sửa chữa các bạn, chứ không phải là các bạn làm những cái điều mà quá tham lam, chi tiết rõ ràng. Tại vì bạn và những người xung quanh bạn luôn luôn được những cái điều tốt đẹp đó bảo hộ, và những cái điều tươi đẹp sẽ đến với cuộc đời của các bạn. Tại vì các bạn chỉ hoàn thiện bản thân mình từng bước thôi, chứ không phải là các bạn làm một cái kế hoạch gì đó quá tỉ mỉ rồi tham vọng rồi sẽ trở thành tham lam, không phải gì đâu. Các bạn đừng có suy nghĩ theo hướng đó. Đôi khi tỉ mỉ lại đưa cho các bạn một cái kế hoạch để các bạn có thể thành công một cách dễ dàng hơn ấy. Ok, và bây giờ tiết mục quan trọng nhất là
chữ viết sẽ kết nối với năng lượng. Mình không biết giải thích cái chữ viết của mình như thế nào luôn mọi người. Vẫn có sự đức mật nha. Mình đã nói rồi, các bạn là một người thích những cái trừu tượng, những cái sự bay bổng. Các bạn có thể là những người học về hội họa, mỹ thuật, ngôn ngữ, văn học, chứ không phải là những người thiên về bộ môn khoa học đâu. Ok, và các bạn có thể là học về huyền học, tâm linh nữa cơ. Ok, lý do mình nói là tại sao bay bổng, các bạn nhìn đi, chữ như thế này không bay thì là gì chứ nhờ. Ok, rồi mình cảm thấy ở đây á có một số đường nét sẽ bị đứt mực đó các bạn, nhưng mà nó không có đứt mực ở cuối. Đó là một điều rất là may mắn luôn, tại vì ở cuối mình cảm thấy nó kéo vút lên cơ, có xuống để các bạn nhận định lại được bản thân mình là có cái điểm nào đó không tốt để các bạn có thể sửa chữa. Nhưng mà các bạn sẽ ngày ngày hoàn thiện mình và đi lên cơ. Vì các bạn nhìn đi, các bạn á luôn luôn nghĩ ok mình được sự may mắn bảo hộ một cách tròn đầy luôn á. Chữ U của mình bắt đầu một cách là được móc vào trong luôn, có nghĩa là ôi tôi luôn luôn được bảo hộ bởi những cái điều mà tôi đã tạo ra. Tôi làm điều tốt thì tôi chắc chắn sẽ gặt hái được điều tốt. Không cần phải suy nghĩ quá nhiều, không cần phải chi tiết quá nhiều. Nhưng đôi khi chính điều này làm các bạn bâng khuâng. Sẽ có những cái nét đứt mực ở đây làm các bạn suy nghĩ là wow, nhiều khi mình đã lắng nghe được thông điệp này, mình nhận ra được những cái điều mà chưa bao giờ mà mình nhìn nhận lại. Đôi khi tỉ mỉ không phải là một điều quá xấu. Và các bạn dần dần á, cái tụ 2 này nè, các bạn đã chọn tụ 2 sẽ nhìn nhận được một vấn đề nữa. Đó chính là đôi khi á, nhìn nhận vấn đề từ một phía thì không lúc nào sẽ 100% đúng đâu, mà hãy nhìn nhận vấn đề từ nhiều khía cạnh khác nhau. Không có việc gì là 100% đúng và sẽ không có việc gì là 100% sai cả. Nên là đây là một bài học rất là đắt giá cho các bạn tụ 2 luôn á. Không phải bài học là vì một cái điều quá sai lầm, nhưng mà là một điều để các bạn nhìn nhận và làm kinh nghiệm sống cho các bạn về sau này ha. Ok, và đó là tất cả những cái thông điệp mà vũ trụ của các bạn tụ 2 muốn gửi tới các bạn. Và mong các bạn có một cái lối sống tốt hơn, tỉ mỉ hơn và cẩn thận hơn ha. Ok, chào mừng các bạn đã trở lại với tụ số 3. Ok, lại là một câu chuyện dài ơi là dài của tụ 3. Ok, cái nhìn tổng quan của Hebe đối với tụ 3 là một câu chuyện về cảm xúc, đối diện với cảm xúc của chính bản thân mình hẳn hoi ha. Thì các bạn không có trằn trọc về tài chính quá nhiều, các bạn không trằn trọc về các mối quan hệ xung quanh mình, nhưng mà các bạn trằn trọc và đánh giá chính bản thân mình quá nhiều. Các bạn đôi khi cần phải ngẫu nhiên như các bạn ở tụ 2 á, chuyện gì tới rồi sẽ tới thôi. Các bạn đừng có sống cho quá khứ quá nhiều. Mình cảm thấy các bạn là người sống trong quá khứ quá nhiều và gây ra cho bản thân mình những cái sự mong đợi vượt ngưỡng quá, suy nghĩ nhiều nè, rồi suy nghĩ phải nói là quá nhiều chứ không phải là suy nghĩ nhiều, rồi đem lại cho bản thân mình những cái sự thất vọng khi mà bản thân mình không đạt được những cái kỳ vọng như bản thân mình mong muốn. Vì các bạn là một người sống cho quá khứ chứ các bạn không hẳn là sống cho hiện tại đâu. Các bạn cần có những cái sự giao tiếp, kết nối ra ngoài nhiều hơn nữa, chứ đừng có đánh giá, đừng có làm đau bản thân mình quá nhiều. Tại vì mình là người sẽ sống và đối diện với bản thân mình. Mình nhìn vào gương mỗi ngày là mình với chính mình mà. Tại sao lại làm đau chính bản thân mình, đúng không? Ok, mình cảm thấy á, là lá bài tarot của các bạn cũng có thể cho lời khuyên luôn. Là các bạn muốn vui chơi, các bạn muốn giải trí luôn, chứ không phải là các bạn không muốn. Các bạn muốn có sự giao tiếp. Ở đây có lá Ace of Swords và lá The Fool, là những cái cuộc vui ngẫu nhiên, ngẫu hứng, là những cái sự giao tiếp, là những cái sự khởi đầu mới trong các mối quan hệ. Chứ không phải là mỗi ngày các bạn đối diện với các bạn rồi các bạn than thở. Nhưng mà các bạn là một người sống dạt dào cảm xúc cực kỳ, rất dạt dào cảm xúc và không thể nào quên được những cái điều đã xảy ra với mình, những điều mà mình đã sai lầm, những điều vấp ngã. Đối với mình, đối với Hebe nha, thì Hebe nghĩ là đó là một bài học, mình đã sai rồi. Nhưng mà mình không có nhận cái điều đó là cái điều để mình tự trách mình, hằng học mình mỗi ngày để mình làm mình đau hơn đâu. Tại vì mình sẽ là người đi với chính bản thân mình mỗi ngày trong cuộc sống của mình luôn. Và mình chính là vũ trụ của mình, thì tại sao mình phải làm vậy, đúng không? Ok, nên mình mong
các bạn sẽ có được một cái sự mạnh mẽ. Các bạn muốn luôn chứ không phải là không. Các bạn muốn bản thân các bạn mạnh mẽ, nhưng thực tế là các bạn quá là buồn bã đối với quá khứ. Hãy sống cho hiện tại và sau này. Và quan trọng nhất là hiện tại, thời điểm hiện tại, đối diện với chính bản thân mình bằng một nụ cười, thay vì là những cái suy nghĩ quá là tiêu cực nha các bạn. Ok, bây giờ Hebe sẽ đi qua các cái thông điệp từ những cái lá bài Oracle ha. Ok, như mình đã nói á, các bạn muốn giao tiếp rồi chứ không phải là không. Các bạn muốn những cái chuyến đi mới nè, cho nên là ở đây mình thấy một cái lá bài Burning Man. Cái lá bài Burning Man này các bạn thấy cái năng lượng nó cực kỳ bùng nổ luôn á. Kiểu như là cái vũ trụ của các bạn muốn nói với các bạn là muốn đi chơi, cứ tiệc tùng đi, để đầu óc các bạn được thoải mái xíu. Các bạn quá là gò bó với chính bản thân mình. Các bạn gọi là chỉ trích bản thân mình nhiều lắm luôn á. Các bạn muốn mài dũa bản thân mình thành một cái phiên bản tốt, nhưng mà tại sao phải chọn cái cách quá là hà khắc với bản thân mình vậy, đúng không? Cho nên là muốn đi chơi thì cứ đi chơi đi ha. Còn trẻ mà, đúng không? Đừng có hà khắc quá. Mình đối diện với mình mỗi ngày mà. Ok. Rồi, tiếp theo, your hard work is paying off. Mình làm điều gì một khi mà mình đã sai đi, hoặc là mình gặt hái được một điều gì đó, nó luôn luôn sẽ có điều không tốt và tốt cho mai này. Nhưng mà ví dụ các bạn đã sai trong quá khứ thì đó là một bài học để nhắc nhở các bạn thôi. Không có điều gì là xấu cả. Nhưng mà đôi khi làm những cái điều mà quá thành công đi, đôi khi sẽ làm cái sự kiêu ngạo các bạn tăng. Đằng này các bạn không hề kiêu ngạo, nhưng mà các bạn quá tự ti, các bạn quá sợ hãi với cái quá khứ của các bạn, nên là các bạn đánh giá các bạn quá thấp rồi. Cho nên là hãy tự tin lên nha. Luck is on your side. Vũ trụ của các bạn muốn nói với các bạn là may mắn luôn luôn ở bên bạn. Nhưng các bạn luôn biết đó, vũ trụ của các bạn chính là các bạn, nên không thể nào vũ trụ các bạn có thể đưa những cái tín hiệu tích cực, những cái sự may mắn khi cái sự buồn bã cứ còn lắng động ở đó. Nếu muốn lắng động, hãy lắng động niềm vui, đúng không? Những người ta luôn luôn muốn cái niềm vui nó được kéo dài ra, chứ đâu ai muốn nỗi buồn nó ở đó hoài đâu. Sao mà các bạn buồn hoài vậy ta? Vũ trụ của các bạn luôn muốn nhắc nhở là như muốn chiêu dụ các bạn luôn á, là vui vẻ lên để người ta có thể trả một cái thông điệp tích cực hơn cho các bạn á. Cho nên là hãy cứ đúng rồi, ở đây có một cái thông điệp nè, flexible. Hãy cứ kiểu như là vui chơi với lại chính bản thân mình trong cái suy nghĩ của mình nữa. Hãy gọi là uyển chuyển hơn trong suy nghĩ của mình, chứ đừng có lúc nào cũng chỉ là tại sao tôi lại làm như vậy ở thời điểm đó ta? Tại sao mình lại tệ như vậy? Tại sao mình lại không tốt? Tại sao mình không bằng ai cả? Đừng bao giờ mang những suy nghĩ đó, nó rất là xấu luôn. Nếu Hebe là chính các bạn nha, mỗi ngày mình sẽ cười á. Mình cười trong gương rất là nhiều luôn. Tại vì mình rất là thích nhìn mình cười. Mình cười kiểu như là mình mang một cái năng lượng vui vẻ. Mình nhìn chính bản thân mình vui, thì cái năng lượng duy trì tới cuối ngày vẫn sẽ là sự vui vẻ. Thay vì mỗi ngày ủ rũ, buồn bã, chỉ trích bản thân mình để tìm ra một cái hướng thành công. Cái hướng này có thể là các bạn sẽ thành công, nhưng mà nếu các bạn sống với cái phương pháp này một thời gian dài á, sẽ trầm cảm thật sự đó nha. Ok, 3 lá bài cuối cùng rất kết nối với nhau. Mình có Here and Now, mình có Mending, và mình cũng có TikTok. Ở đây mình sẽ giải nghĩa 3 lá bài này. Đầu tiên, There and Now. Đầu tiên mình sẽ có Here and Now. Here and Now ở đây có nghĩa là bây giờ, ở đây, hiện tại. Quan tâm cái hiện tại của mình để cho nó có thể là nền móng vững chắc cho mai này. Tại vì các bạn không thể nào thay đổi được quá khứ nữa. Quá khứ đã đi qua rồi. Đừng bao giờ chỉ trích bản thân mình nữa. Hãy sống cho thời điểm bây giờ và làm điều tốt nhất, tích cực nhất. Và nếu các bạn một khi đã chọn tụ bài của năng lượng đá thạch anh vàng, thì hãy chọn những cái điều mà sáng nhất và gọi là đỉnh cao nhất trong năng lượng của các bạn á, là sự vui vẻ đó. Để cho các bạn đừng có tiêu cực quá nhiều nha. Đừng chỉ trích mình nữa nha. Hãy chọn một cái phương pháp thành công nào đó mà gọi là vui vẻ hơn đi, chứ đừng có chỉ trích mình nữa nha. Ok. Và tiếp theo mình có Mending. Đứa trẻ trong tâm hồn của các bạn. Đứa trẻ trong tâm hồn ở đây có nghĩa là trong chúng ta, ở một góc nhìn nào đó sẽ có một cái đứa trẻ, một cái góc nhìn nào đó rất là trẻ con. Mà đôi khi trẻ con thì các bạn không thể nào mà tổn thương trẻ con một cách mà tàn nhẫn như vậy được. Gọi là tàn nhẫn ở trong giống ngoặc kép nha. Có nghĩa là
Trái tim của chúng ta rất là nhỏ bé luôn, đừng có gọi là sát muối vào nó quá nhiều. Đừng có dùng những cái lời nói quá tiêu cực để ảnh hưởng lên nó, vì sẽ suy nghĩ nhiều nè, sẽ mang lại những cái lời chỉ trích càng ngày càng cay đắng hơn nữa. Thì mỗi ngày sống như vậy thì mình không thể nào tưởng tượng tại sao các bạn tụ 2 lại có thể chọn cái phương pháp thành công này. Chua cay quá, mình chịu không nổi đâu. Nên là mình có một lời khuyên là thay mặt vũ trụ các bạn, mình muốn nói là hãy yêu thương đứa trẻ ở bên trong của mình hơn nha. Yêu các bạn rất nhiều. Ok, tiếp tục. Mình muốn nói cho các bạn biết một điều là vũ trụ của các bạn nhắc nhở các bạn rằng là TikTok, thời gian luôn luôn trôi qua từng giây, từng phút, từng khắc. Cho nên các bạn hãy trân trọng những cái khắc nhỏ nhặt này mà vui vẻ hơn nè, sống tích cực hơn nè, vì đứa trẻ bên trong của mình nè, vì chính mình mỗi ngày đối diện ở trong gương nè, mà chọn cho mình một lối đi, một hướng thành công, một cái kết nối đối với các mối quan hệ ở ngoài á, tích cực nhất có thể, vui vẻ nhất có thể. Hãy chọn những cái cách thành công nào đó mà tích cực hơn nha. Đừng có chọn những cái cách quá cay nghiệt, và đừng có đánh giá bản thân, đừng chì chiết bản thân mình nữa. Sẽ có những cách khác để các bạn có thể phát triển được mình mà, đúng không? Ok. Và tiếp tục mình sẽ qua cái tiết mục quan trọng nhất, đó chính là chữ viết. Ở tụ 3 mình cảm nhận được là mình cứ quay cái bút này hoài. Và tụ 3 nó có những cái sự mà ngoằn ngoèo trong suy nghĩ á, suy nghĩ rất là nhanh. Tụ 3 các bạn đã chọn thạch anh vàng rồi á, thì mình cảm thấy các bạn muốn nhanh, thành công, những cách tốt nhất. Nhưng mà các bạn chọn cách cay nghiệt nhất, những cái cách mà mình không hề thích. Và mình là một năng lượng đối chiều với các bạn luôn. Tụ 3, Universe, các bạn có cảm thấy được là những cái gì đó bất chợt, nhanh chóng, các bạn nảy ra ý tưởng đó, vậy các bạn không muốn thay đổi luôn. Các bạn muốn nghĩ là cái cách này tôi đã thành công rồi, tôi sống với nó quen rồi. Nhưng mà năng lượng của các bạn rất là xấu. Các bạn đối diện với các bạn mỗi ngày như vậy là các bạn đang tự tổn thương mình đó, nên đừng có như vậy nữa mà. Ok, mình thấy nữa là ở tụ 3 các bạn biết được là bản thân các bạn đang tổn thương các bạn chứ không phải là không đâu. Nhiều khi các bạn có tự hỏi là có khi nào là mình hơi làm đau mình rồi không? Mình cũng biết đau mà mình tự đánh giá mình như vậy có phải là hơi quá đà rồi không? Mình không bằng ai, mình dở, mình tệ, mình hồi đó tại sao lại như vậy? Cái sự khởi điểm của các bạn thấy chữ T của mình trong chữ tụ ấy, nó nhạt mực, nó đứt mực, nó có một cái điều gì đó rất là buồn bã ở đây luôn á. Nhưng mà mình mừng một cái là có thể sau khi các bạn đã nghe thông điệp này rồi thì cái nét cuối á, nó đi rất là suông, mềm mại hơn, suy nghĩ bắt đầu uyển chuyển hơn. Thay vì á, là cứ lên đên đứt mực như vậy thì thiệt sự đó là một cái nỗi lo của mình đối với các bạn ở tụ 3 ấy. Tại vì khi mực nó suôn sẻ nè, nó có lên và nó có kéo dài đi hẳn một đường vậy, mình cảm thấy như một cái nhịp mood bắt đầu, cái nhịp cảm xúc của các bạn bắt đầu được dần có lên có xuống, có lên có xuống như vậy. Ổn, không sao hết. Không phải lúc nào cũng nên lên hoài, lúc nào cũng phải xuống hoài. Cân bằng là tốt nhất các bạn nha. Cho nên điều mình luôn mong muốn với các bạn tụ 3 là sự vui vẻ, sự tích cực, những cái năng lượng mà tích cực bền vững đến với cuộc sống của các bạn nha. Và cười nhiều lên một xíu nha các bạn. Các bạn ở tụ 1, tụ 2, tụ 3 luôn chứ không phải là ở một tụ không ha. Và qua thập ngày hôm nay thì mình mong các bạn sẽ luôn luôn thay đổi theo hướng tốt nhất và tích cực nhất nha. Còn bây giờ thì đã hết thời lượng rồi đó, cho nên là cần phải nói lời tạm biệt thôi. Chào tạm biệt các bạn.